Hai bàn chân trần rướm máu trên mặt nhựa nóng bỏng. Không dép, không túi, không tiền. Chỉ một chiếc bình bát và tấm y chắp vá từ những mảnh vải vụn nhặt bên đường. Và Ngài cứ đi, từ sáng đến chiều, từ tỉnh này qua tỉnh khác. Bạn nhìn hình ảnh đó và bạn thấy gì? Một tu sĩ? Một hiện tượng? Hay một người đàn ông tên Lê Anh Tú sinh năm 1981 tại Hà Tĩnh? Ngài có một tên khai sinh là Lê Anh Tú. Ngài tự chọn cho mình một danh xưng là Thích Minh Tuệ. Nhưng có một điều lạ lùng. Khi hàng triệu người gọi Ngài là thầy, Ngài lại chắp tay và nói một câu trả lời duy nhất về danh xưng của mình. Một câu nói lật ngược toàn bộ cách bạn và tôi đang định nghĩa về bản thân trong cuộc sống này. Chúng ta sẽ quay lại với câu nói đó. Nhưng trước tiên, bạn hãy thử đếm xem bạn đang mang bao nhiêu cái tên trong đời. Giám đốc, chuyên gia, người cha mẫu mực, người con thành đạt, khách hàng VIP. Bạn mang chúng mỗi ngày. Bạn dùng chúng để giao tiếp. Bạn bám vào chúng để thấy mình có giá trị. Ngài Thích Minh Tuệ thì làm ngược lại. Sự thật là Ngài không thuộc bất kỳ tông phái tổ chức nào tại Việt Nam. Không có chứng nhận. Danh xưng Thích Minh Tuệ không phải do một giáo hội trao tặng trong một buổi lễ lớn. Chính Ngài tự đặt cho mình. Chữ Minh là ánh sáng. Chữ Tuệ là trí tuệ. Ngài chọn cái tên đó để tự nhắc nhở bản thân trên con đường tự học tự tu, chứ không phải để người đời xưng tụng. Nhưng đây là điều ít ai biết. Trong truyền thống Phật giáo Nguyên Thủy Theravada, có một pháp hành gọi là đầu đà hay Dhutanga. Đây là pháp tu dẹp bỏ hoàn toàn sự dính mắc. Người thực hành mặc y phấn tảo, tức là lượm những mảnh vải vụn vứt đi, giặt sạch rồi tự khâu lại. Họ đi chân trần. Ngày ăn đúng một bữa trước ngọ từ việc khất thực. Tối ngủ dưới gốc cây hoặc nghĩa địa, không có mái che. Ngài Lê Anh Tú đã chọn con đường đó. Bạn có thấy sự đối lập không? Chúng ta cố đắp lên người những bộ quần áo đắt tiền nhất để khẳng định danh xưng. Còn Ngài nhặt nhạnh những gì thế gian vứt bỏ để che thân. Bạn hãy thử một lần bỏ giày ra và bước đi trên đường nhựa giữa trưa hè. Chỉ 10 bước thôi. Sức nóng sẽ thiêu đốt gan bàn chân bạn. Cát sỏi sẽ đâm vào da thịt bạn. Thế mà Ngài đã đi như thế hàng vạn bước. Từ Nam ra Bắc, rồi từ Bắc vào Nam. Bạn thấy đấy, 13 pháp đầu đã không phải là những dòng chữ trên giấy. Nó là mồ hôi, là máu, là sự nhẫn nhục. Nó là việc bạn cầm chiếc bình bát đi khất thực, ai cho gì ăn nấy, không chê khen, không đòi hỏi. Khoảng đầu năm 2024, hình ảnh Ngài bộ hành dọc chiều dài đất nước bắt đầu xuất hiện trên mọi chiếc điện thoại. Hàng nghìn người đổ ra đường. Người ta đi theo Ngài. Người ta quay phim. Khi được hỏi, Ngài chắp tay xưng ê con. Ngài nói, con không phải là thầy, con chỉ là người đang tập học theo lời Phật dạy. Và rồi có điều này xảy ra. Chính quyền và các cơ quan quản lý xác nhận Ngài không phải là tu sĩ thuộc giáo hội. Ngài chỉ là công dân Lê Anh Tú đang tự tu tập. Nhiều người bối rối. Nếu không có chứng nhận, vậy Ngài là ai? Chú ý vào đây. Đó chính là câu hỏi lớn nhất mà chúng ta bị mắc kẹt. Bạn luôn cần một tờ giấy để chứng minh mình là ai. Nếu bạn cũng đang tìm kiếm sự tĩnh lặng giữa một cuộc đời quá nhiều tiếng ồn, hãy đăng ký kênh, mình chia sẻ mỗi tuần. Bạn cần bằng cấp để làm chuyên gia. Bạn cần sổ đỏ để làm chủ nhà. Bạn sợ hãi nếu một ngày thức dậy, mọi giấy tờ, mọi chức danh của bạn bốc hơi. Nếu mất hết những thứ đó, bạn là ai? Sư Minh Tuệ không có bất kỳ tờ giấy nào che chắn. Không có tổ chức nào chống lưng. Nhưng hàng triệu người vẫn đứng chắp tay rớt nước mắt khi Ngài đi ngang qua. Vì sao? Vì hành động nói lên tất cả. Danh xưng không tạo ra con người. Chính từng bước chân rớm máu trên đường nhựa mới là thứ định nghĩa Ngài. Điều này đưa chúng ta trở lại với câu hỏi ở đầu video.
Khi hàng vạn người gọi Ngài là Thầy lớn, Ngài chắp tay và nói gì? Ngài nói, tên Minh Tuệ chỉ là để tự soi sáng mình. Mọi người cứ gọi con là Tú cũng được, gọi là gì cũng được. Con chỉ là công dân Lê Anh Tú đang tập học. Chỉ vậy thôi. Ngài tước bỏ đi mọi kỳ vọng mà đám đông đang cố đắp lên vai Ngài. Ngài không chối bỏ pháp danh Minh Tuệ. Ngài dùng nó đúng với bản chất ban đầu, một ngọn đèn tự soi chiếu, chứ không phải một chiếc vương miện để đội lên đầu. Đây là phần thay đổi tất cả. Bạn có nhận ra không? Khi bạn không còn bám chấp vào việc mình phải là ai, không ai có thể làm bạn tổn thương. Người ta khen Ngài, Ngài vẫn đi. Người ta chê bai Ngài, Ngài vẫn đi. Bạn thì sao? Nếu hôm nay có người gọi sai chức danh của bạn, bạn có bực mình không? Nếu ngày mai bạn mất đi cái danh xưng người thành đạt, bạn có suy sụp không? Câu chuyện của Ngài đặt ra một câu hỏi cho chúng ta đang sống cho bản chất thật của mình, hay đang làm con tin cho những cái tên người khác gọi? Tên Minh Tuệ chỉ là để tự soi sáng mình. Gọi con là Tú cũng được. Con chỉ là công dân Lê Anh Tú đang tập học. Ngài tước bỏ đi mọi kỳ vọng mà đám đông đang cố đắp lên vai Ngài. Ngài không chối bỏ pháp danh Minh Tuệ. Ngài dùng nó đúng với bản chất ban đầu, một ngọn đèn tự soi chiếu, chứ không phải một chiếc vương miện để đội lên đầu. Khi bạn không còn bám chấp vào việc mình phải là ai, không ai có thể làm bạn tổn thương. Người ta khen Ngài, Ngài vẫn đi. Người ta chê bai, Ngài vẫn đi. Nếu ngày mai bạn mất đi cái danh xưng người thành đạt, bạn có suy sụp không? Mình là ai, nằm trong từng bước chân mình đang đi, từng lựa chọn mình đang thực hành. Nếu bỏ hết những cái tên đi, bạn còn lại là ai? Đó không phải câu hỏi để sợ. Đó là câu hỏi để tự do. Chúng ta đang sống cho bản chất thật của mình, hay đang làm con tin cho những cái tên người khác gọi? Vậy bạn mang gì về từ hành trình bổ hành này? Thứ nhất, hôm nay bạn hãy thử nhìn lại những danh xưng mình đang gồng gánh. Chức vụ, vai vế. Bạn có đang bị chúng vắt kiệt sức không? Hãy thử buông lỏng một chút. Chấp nhận mình chỉ là một người bình thường đang học cách sống. Thứ hai, hãy nhớ rằng hành động quan trọng hơn ngàn cái tên. Bạn không cần phải xưng mình là người tốt. Cách bạn đối xử với người khác khi không ai nhìn thấy, đó mới là tên thật của bạn. Thứ ba, lần tiếp theo bạn cảm thấy cuộc sống quá nặng nề vì những kỳ vọng, hãy nhớ, có một người đàn ông tên Tú, mặc áo vá, đi chân trần trên nhựa nóng, không có nhà cửa, không có tiền bạc, và Ngài vẫn chắp tay nói vì con đang hạnh phúc. Và câu hỏi để lại cho bạn hôm nay, nếu ngày mai bạn phải bỏ đi toàn bộ chức danh và tài sản, bạn muốn người ta nhớ đến bạn vì điều gì?